Đôi lúc chúng ta cảm thấy cuộc sống quá nhiều áp lực và mệt mỏi, khiến ta muốn quên đi mọi thứ. Những lúc như vậy, chắc hẳn có lần ta đã muốn tạo ra một thế giới của riêng mình, được điều khiển mọi thứ theo ý mình. Mà có lỡ không theo ý mình thì chúng ta chỉ cần xài một vài dòng chết là vâng, bạn sẽ đạt được tất cả những gì mà mình mong muốn, và có đôi khi còn hơn thế nữa. Những lúc tâm trạng chán nản như vậy, Ron sẽ tìm đến tựa game mô phỏng yêu thích nhất của mình, đó chính là The Sims, một trong những tựa game thể loại mô phỏng nổi tiếng nhất mọi thời đại. The Sims được ra mắt vào ngày 31 tháng 1 năm 2000. Đây là một trong những trò chơi được bán chạy nhất trong lịch sử. The Sims thuộc thể loại mô phỏng cuộc sống hiện đại một cách sáng tạo, là trò chơi đầu tiên của loạt game The Sims, được tạo ra bởi nhà thiết kế trò chơi Will Wright. Tựa game được sản xuất bởi công ty Maxis và được phân phối bởi Electronic Arts. Trò chơi giả lập các hoạt động của một hay nhiều người ảo, thường được gọi tắt là Sims, ở vùng ngoại thành gần SimCity. Sau khi phiên bản đầu tiên được phát hành, 7 phiên bản mở rộng của trò chơi đã được ra mắt liên tiếp sau đó. Hiện nay, các hậu bản The Sims 2, The Sims 3 và The Sims 4 cũng đã được phát hành cùng với các phiên bản mở rộng của nó. Và nếu The Sims 1 không tồn tại thì các phiên bản nâng cấp với nhiều cải tiến như hiện nay đã không thể nào xuất hiện được. The Sims không mang tính thắng thua như các trò chơi thuộc thể loại khác. Tựa game chủ yếu tập trung vào cuộc sống của những con người ảo, gọi tắt là các Sims, đặt họ vào một thế giới ảo với các hoạt động sinh hoạt thường ngày giống thật, với những yêu cầu cơ bản như là ăn, ngủ, nấu nướng, làm việc, đi học, đi vệ sinh. Người chơi có thể tùy biến nhân vật của mình, giống như là đầu tóc, quần áo, khuôn mặt, cũng như là xây dựng các ngôi nhà dành riêng cho nhân vật của mình. Người chơi được tự do chọn lựa và được chơi trong một môi trường tương tác mô phỏng giống như thực tế. Do vậy, nhiệm vụ của trò chơi đó chính là quản lý thời gian cho nhân vật của mình và phải đạt được những chỉ số cá nhân của nhân vật đó. Các Sims do người chơi điều khiển được trực tiếp tương tác với các vật dụng như là TV, radio, máy tính, vân vân. Ngoài ra, họ còn có thể được gặp và xây dựng các mối quan hệ với các hàng xóm bên ngoài đến nhà của nhân vật do mình điều khiển. Đây là một điều quan trọng cho các Sim để tiếp xúc với người xung quanh, phát triển cuộc sống xã hội của họ. Người chơi có thể tạo nên một hay nhiều gia đình, tối đa là 8 Sim trong mỗi gia đình. Chúng ta có thể điều khiển hoạt động của từng Sims bằng cách nhấn vào avatar của nhân vật muốn chọn. Các Sim có thể tự động làm việc theo ý của họ, hoặc là người chơi có thể điều khiển họ. Đôi khi là Sim có thể từ chối công việc mà người chơi đã yêu cầu tùy theo tâm trạng của nhân vật. Các nhân vật Sims còn có các chỉ số như là sức khỏe, body, logic, vân vân nhằm phục vụ yêu cầu của nghề nghiệp mà họ chọn lựa. Nhu cầu cơ bản thường ngày chính là ăn, chơi, nghỉ ngơi, tắm, đi vệ sinh và ngủ cần được thực hiện thường xuyên. Nếu những yêu cầu đó không được đáp ứng, nhân vật Sim của bạn có thể gây hấn với các nhân vật khác, rồi mắng mỏ hoặc thậm chí gây hơn là đánh nhau. Có một lưu ý quan trọng đó chính là khi thanh nhu cầu bị đảo quá lâu, nhân vật đó có thể bị chết đi. Mỗi nhân vật Sim trong trò chơi sẽ có 3 giai đoạn chính của cuộc đời. Thứ nhất là giai đoạn em bé, giai đoạn trẻ em và giai đoạn người trưởng thành. Khác với những phiên bản sau này, các Sim ở The Sims 1 không thể trưởng thành theo thời gian. Có đôi khi bạn sẽ nhận được một cuộc gọi hỏi rằng chúng ta có muốn nhận nuôi em bé hay không. Và rồi có một điều dặn dò với những bạn điều khiển các Sim nữ, đó chính là đừng hôn bất cứ ai quá nhiệt tình nếu mà không muốn dắt bụng bầu về nhà đó nha. Ngoài ra, chúng ta cũng có thể tạo ra một em bé bằng cách đặt 2 nhân vật Sim của chúng ta lên một chiếc giường tình yêu đầy lãng mạn, và chiếc giường này đã được mang lại qua một gói mở rộng. Sau khi chúng ta tạo ra em bé thành công, bạn sẽ được nhận một chiếc nôi củi trẻ em. Trẻ sơ sinh sẽ cần được cho ăn 6 giờ một lần, và chỉ sau 72 giờ chúng sẽ biến thành một đứa trẻ. Nhưng trẻ em không bao giờ biến thành người lớn trừ khi là bạn đã cài đặt gói mở rộng Make Magic và sử dụng bùa mê A of Instinct. Có một lưu ý đó chính là trẻ sơ sinh trong The Sims là một đồ vật, không phải là một nhân vật Sim. Nếu chúng ta di chuyển ra khỏi một gia đình có trẻ sơ sinh thì em bé này sẽ không được đưa đến căn hộ mới. Và khi em bé biến thành trẻ em thì gương mặt và quần áo sẽ được chọn ngẫu nhiên, bởi vì trong The Sims 1 không có gen di truyền. The Sims 1 không có khái niệm những ngày nghỉ ngơi cuối một tuần. Người lớn và trẻ em sẽ có lịch đi làm, đi học hàng ngày, và người lớn sẽ bị cảnh báo nếu nghỉ một ngày làm việc và sẽ phải thôi việc nếu bỏ việc trong 2 ngày liên tiếp trở lên.
Trẻ em có thể tự học ở nhà thay vì phải đến trường, mà vẫn có kiến thức rất tốt. Một điều cần lưu ý đó chính là nếu trẻ con trong The Sims học không tốt do những điểm áp trong nhiều ngày liên tiếp, chúng sẽ bị tống vào quân đội và bạn sẽ không bao giờ gặp lại chúng nữa. Người trưởng thành trong The Sims sẽ không bao giờ bị chết vì già, nhưng chúng ta có thể cho họ một vé về chầu ông bà bằng những cách khác nhau, ví dụ như là chết do bị lửa thiêu, chết đuối dưới bể bơi, chết đói, hay là chết do bệnh tật, và bằng những cách khác nữa. Đặc biệt là trong phiên bản Living Large và các phiên bản mở rộng tiếp theo đó, thần chết Grim Reaper sẽ được xuất hiện sau cái chết của một sim trong trò chơi. Nhưng nếu mà thân nhân của sim đó chiến thắng được trò chơi cá búa bao, ổng tù tì, thì các sim chết sẽ được hồi sinh trở lại. Khi mà một sim chết đi, sẽ xuất hiện một tấm bia mộ ở đúng nơi người đó chết. Người chơi có thể di dời tấm bia mộ đó, hay là có thể bán nó đi. Đôi khi các sim khác có thể giảm vỡ tấm bia mộ khi mà họ quá cáu giận. Khi bắt đầu trò chơi, người chơi có thể tự tạo một gia đình theo ý của mình. Chính những đặc điểm sau sẽ điều khiển hành vi của các sim. Những tính cách đó bao gồm như là neat, sự ngăn nắp, outgoing, mong muốn hoạt động bên ngoài, active, hoạt bát, năng động, playful, thích vui đùa, nice, tốt bụng. Mỗi gia đình mà người chơi tạo ra sẽ tự động nhận được 20.000 đô la sim, bất kể số lượng thành viên là nhiều hay ít. Số tiền này sẽ được sử dụng để mà xây dựng hoặc sửa sang nhà cửa, mua bán đồ đạc và chi tiêu cho từng sim như là tiền ăn uống hay là những hóa đơn khác. Tất cả tính năng kiến trúc và nội thất sẽ được quyết định bởi một hệ thống các viên gạch vuông, trong đó mỗi đồ vật phải được đặt lên ít nhất là một viên gạch. Tựa game có thể xây dựng được tối đa là 2 tầng, được ngăn cách bởi một hay là nhiều cầu thang bộ. Tường và hàng rào có thể xây dựng thành đường thẳng hoặc đường chéo. The Sims mang lại cho chúng ta khoảng hơn 150 item, bao gồm những yếu tố kiến trúc như là tường, hàng rào, lan can, thảm trải sàn và sơn tường, và những đồ đạc nội ngoại thất giống như là đèn, đồ dùng trong phòng khách, phòng tắm, phòng ăn, phòng ngủ. Chúng ta có thể đặt đồ đạc bất kỳ hướng nào mà mình thích nếu để chúng ở giữa phòng. Còn nếu để sát tường thì phải để sao cho đúng hướng, mặt trước quay ra ngoài không gian phòng và ngược lại, mặt sau quay vào trong tường, bởi vì nhân vật sim sẽ không thể xài được nếu chúng ta để sai hướng. Các đồ vật trong trò chơi được đặt ở dưới sàn nhà, gắn trên tường hay một đồ vật khác có kích cỡ lớn hơn. The Sims 1 có 7 gói mở rộng. Mỗi khi cài đặt một gói mới, chúng ta sẽ nhận được vật phẩm mới trong trò chơi. Ngoài ra, chúng ta sẽ được thêm những tùy chọn mới trong quá trình tạo Sims và những thứ hay ho khác, giúp trải nghiệm cho The Sims càng thú vị và trở nên thực tế hơn. Bản mở rộng The Sims Living Large ra mắt vào ngày 31 tháng 8 năm 2000. Mang lại nghề nghiệp mới, đồ dùng mới và chức năng mới trong ngôi nhà. Địa điểm mới được thêm vào đó chính là Neighborhood Tools. Phiên bản mở rộng The Sims House Parties được ra mắt vào ngày 2 tháng 4 năm 2001. Thêm khả năng tổ chức buổi tiệc và họp mặt ngay tại nhà của Sims. Phiên bản The Sims Hot Days được ra mắt vào ngày 12 tháng 11 năm 2001. Các Sims có khả năng rời nhà và được đến nhiều địa điểm bên ngoài. Hệ thống quan hệ sẽ được làm mới, thêm khả năng lưu trữ item trong inventory và tính năng tặng quà cho Sim khác. Địa điểm mới được thêm vào đó chính là Downtown với 10 tòa nhà mới. The Sims Vacation ra mắt vào ngày 28 tháng 3 năm 2002, cho phép Sim của chúng ta đi du lịch một trong 3 địa điểm sau, đó chính là một chuyến đi cắm trại, một khu nghỉ dưỡng mùa đông, hoặc là một chuyến đi tắm biển. Ở phiên bản này còn đánh dấu lần đầu tiên Sim có thể ở xa nhà và mang lại khả năng lưu game ở những địa điểm mới, cho phép Sim mua và tìm đồ lưu niệm ở khách sạn, thuê liều và được sống ở môi trường hoang dã. Địa điểm mới ở phiên bản này đó chính là Vacation Island. Phiên bản The Sims Unleashed ra mắt vào ngày 7 tháng 11 năm 2002. Phiên bản này thêm tính năng thú cưng vào trò chơi. Các thú cưng chó và mèo được đối xử như là một sim thực thụ hơn là một đồ vật. Ngoài ra còn thêm khả năng làm giường, cho phép thay đổi khu vực công cộng thành cửa hàng, quán cà phê hoặc những cơ sở kinh doanh khác. Địa điểm mới ở phiên bản này đó chính là Old Town. The Sims Superstar ra mắt vào ngày 13 tháng 5 năm 2003. Sim có thể trở thành ngôi sao giải trí nổi tiếng
Đặc biệt là sẽ có những khách mời nổi tiếng được xuất hiện dưới dạng NPC giống như là Avril Lavigne, Marilyn Monroe hay Richie Sambora. Phiên bản này thêm nhiều đồ dùng cho công việc và thời gian rảnh. Lần đầu tiên, người chơi có thể theo chân Sim đến nơi làm việc. Địa điểm mới được thêm vào đó chính là Studio Town, địa điểm làm việc của người nổi tiếng. Cuối cùng đó chính là phiên bản The Sims Making Magic được phát hành vào ngày 29 tháng 10 năm 2003. Ở phiên bản này sẽ được giới thiệu pháp thuật cho trò chơi. Các sim của chúng ta sẽ được sử dụng pháp thuật, rèn bùa và mua các thành phần giả kim. Đặc biệt ở phiên bản này chúng ta sẽ được giới thiệu về Magic Town với 9 lô đất nơi cung cấp các nguyên liệu, dược phẩm ma thuật, giới thiệu làm bánh và làm mật hoa và một số trò chơi nhỏ liên quan tới pháp thuật. Nhưng chỉ có 3 lô đất ở Magic Town là khu dân cư chứa các điểm nhấn về thẩm mỹ mới, ví dụ như là kết cấu cỏ mới. Ngoài ra chúng ta còn nhận được thêm hiệu ứng nhạc nền mới và cơ hội phát triển dược phẩm ma thuật cao hơn, đánh dấu lần đầu tiên Sim có thể sống bên ngoài. Ngoài ra, The Sims còn được đặt chân lên các hệ máy console và handheld trong thời gian này, giống như là The Sims Consoles, là tựa game The Sims 3D đầu tiên được phát hành trên PlayStation 2, Xbox và GameCube vào năm 2003. Trò chơi có chế độ Gather Life để làm theo nhiệm vụ và cốt truyện của game. The Sims Busting Out là tựa game thứ hai trong loạt game The Sims đã được phát hành cho PlayStation 2, Xbox, Nintendo GameCube, Game Boy Advance và cả Nokia N-Gage. Như tiêu đề của game, các sim của chúng ta có thể ra khỏi nhà để đến thăm các địa điểm khác giống như là Sunnything Lab hoặc là Casa Kalen, nhưng tính năng này chỉ hoạt động trong Bust Out Mode. Cả hai tựa game control trên còn có chế độ Free Play Mode. Chúng ta có thể xây nhà và tự tạo cốt truyện cho chính mình giống như trên PC, nhưng lối chơi sẽ có nhiều hạn chế so với bản gốc do bộ nhớ của game bị giới hạn. The Sims Online là một trò chơi trực tuyến nhiều người chơi. Nó được dựa trên phần game gốc The Sims trên PC nhưng có tương tác giữa các người chơi với nhau. Game được xuất bản bởi Electronic Arts và được phát hành vào ngày 17 tháng 12 năm 2002 cho Windows. Nhưng đáng tiếc là game không được phổ biến như phiên bản chơi đơn. Một thời gian sau, tựa game được đổi tên thành EA Land. EA Land bị EA đóng cửa vĩnh viễn vào ngày 1 tháng 8 năm 2008 sau một thời gian dài không được nhiều game thủ đón nhận. Sự việc shut down máy chủ bị nhiều người chế giễu đó chính là EA Land Sunset. The Sims là một trò chơi thú vị và hấp dẫn. Nếu chúng ta được tận hưởng cảm giác kiểm soát hoàn toàn việc xây dựng một thành phố ở tựa game SimCity thì chúng ta sẽ bị ấn tượng và thích thú với trải nghiệm xây dựng một cuộc sống gia đình trong The Sims. Còn chắc chắn là ngay cả những người chơi bình thường, không cần là một game thủ chuyên nghiệp, cũng sẽ bị thu hút bởi một thế giới mô phỏng thu nhỏ, sáng sủa, bất ngờ và có nhiều chi tiết thú vị của The Sims. Nếu các bạn có những trải nghiệm thú vị hoặc đáng nhớ về tựa game này thì hãy comment ở dưới kể cho Ron biết nha. Rồi mong chờ những câu chuyện thú vị từ những comment của các bạn đấy nhé.